与萧炎抢夺丹兽的神秘人，竟是故友青灵。人的掩护下，即将收服疑似天阶斗技的卷轴。不料此在太虚古龙族的紫炎，正与北龙王展开霸主之位，自此易主。Lúc này, đúng vào khoảnh khắc tưởng chừng như Tiêu Viêm đã luyện hóa thành công, thì thanh âm Bắc Long Vương đã vang lên khiến Tiêu Viêm giật mình. Sau đó, khi tiếng cười điên cuồng còn chưa dứt, một đạo linh hồn đã từ đâu bay ra rồi dung nhập vào cái xác vô hồn. Sau đó, nó liền điều khiển thân xác Bắc Long Vương đã đột ngột đấm thẳng sang một quyền lực vạn quân, cưỡng quỷ phá nát hỏa đỉnh khổng lồ của Tiêu Viêm. Tiếp theo, thân hình hắc thiết của gã xé rách không khí, 5 ngón tay nhanh như chớp chật chộp thẳng về phía bả vai của Tiêu Viêm công kích. Thế nhưng, Tiêu Viêm chỉ bình thản nhìn Bắc Long Vương phá đỉnh lao ra, ngón tay chỉ nhẹ một cái vào không trung. Ngay khi ngón tay Tiêu Viêm vừa điểm xuống, thân thể đang hung hạn lao tới của Bắc Long Vương đột ngột cứng đờ giữa chừng. Một ngọn lửa một phấn hồng tức thì bùng phát dữ dội từ ngay trong lục phủ ngũ tạng của gã, quấn chặt lấy luồng tàn hồn. Biến cố lật ngược tình thế quá nhanh khiến Bắc Long Vương kinh hãi gào thét nói: "Vô Liêm Sỉ, người đã làm gì với bổn vương?" Bắc Long Vương, ở trước mặt ta mà dám chơi trò ẩn nấp linh hồn, ngươi thực sự quá tự tin vào bản thân rồi đấy. Dứt lời, Tiêu Viêm cười nhạt nhìn thân thể Bắc Long Vương đang bị Tịnh Liên yêu hỏa bao vây nghiêm mặt. Bắc Long Vương lúc này mới nhận ra bản thân đã tự chui đầu vào giọ, trong mắt lóe lên sự hoảng sợ tột độ, van xin nói: đừng. Đáng tiếc, Tiêu Viêm không cho gã cơ hội hối hận, hắn hờ hững vung tay, yêu hỏa lập tức như sóng cuộn cắn nuốt đạo tàn hồn kia. Chưa đầy 1 phút, oán niệm của gã đã bị luyện hóa hoàn toàn, theo sự dẫn dắt của Tiêu Viêm để dung nhập ngược lại vào đầu Khôi Lỗi. Khi luồng khí lưu dung hợp, đôi mắt trống rỗng của Khôi Lỗi đột nhiên hiện lên ánh sáng lạnh lẽo. Tiêu Viêm thở phào, búng một huyết sắc vào mi tâm Khôi Lỗi, tạo nên một vệt máu nhạt và thiết lập sợi dây liên kết tinh thần. Làm xong, Tiêu Viêm mới nhìn tên kia cười nhẹ nói: "Sau này, tên của ngươi là Bắc Vương." Nghe vậy, khuôn mặt bóng đen khẽ dao động, một thanh âm lạnh như băng khàn khàn vang lên đáp: "Vâng, thưa chủ nhân." Đến đây, Tiêu Viêm mới vuốt cằm đánh giá lẩm bẩm, hiện tại Bắc Vương có lẽ đã sánh ngang cùng Ngũ Tinh đấu thánh cường giả. Dứt lời, Tiêu Viêm nghĩ mình có thể làm cho nó gia tăng thực lực thêm một chút, bởi vậy hắn mới tủm tỉm cười nói: "Có lẽ tên đến chỗ kia một chuyến." Dứt lời, Tiêu Viêm và Bắc Vương bước ra ngoài tĩnh thất. Cùng lúc đó ở bên ngoài, khi Tam Đại Long Vương hoàn toàn đền tội, cơn bão nội loạn kéo dài nhiều năm của Thái Hư Cổ Long tộc rốt cuộc chấm dứt. Tưởng Nghiên chính thức danh chính ngôn vị quy vị Long Hoàng, thống lĩnh đại cục mà không gặp phải bất kỳ một tiếng dị nghị nào từ các đảo. Với sự đồng lòng hiệp lực của các vị cường giả cổ long, tứ đại long đảo vốn bị chia cắt cô lập suốt bao thế kỷ, này đã một lần nữa hòa làm một. Cùng lúc đó, khi vừa ra ngoài, Tiêu Viêm đã nhìn thấy Thản Lân đang đứng trong đình viện. Nàng quay đầu lại, đôi mắt không khỏi kinh ngạc hỏi: "Luyện chế thành công rồi?" Đáp lại, Tiêu Viêm gật đầu cười, dặn dò Thản Lân vài câu rồi lập tức mang theo Bắc Vương xé rách hư không, lao thẳng về phía rìa ngoài long đảo. Trong màn đêm đen kịt của hư vô không gian, một chuỗi tiếng sấm rền rĩ từ xa vọng lại. Lại một lần nữa, Tiêu Viêm tiến vào hư không lôi trì. Nhìn vùng lôi trì đang điên cuồng bạo động, Tiêu Viêm cười nhạt, dẫn đầu lao thẳng vào trong, Bắc Vương theo sát phía sau. Không lâu sau, Tiêu Viêm đã tiếp cận được khu vực lõi sâu nhất của hư không lôi trì. Ở đó có những con cự long đen nhánh vờn quanh mặt lôi trì, chúng nó chính là Hắc Ma Lôi. Chưa vội vàng, Tiêu Viêm chọn cách an toàn, cùng Bắc Vương ngồi xếp bằng ở ngay ranh giới bên ngoài để quan sát. Một lát sau, Tiêu Viêm truyền ra một đạo chỉ thị tinh thần ngắn gọn. Ngay lập tức, Bắc Vương lao thẳng vào vùng lõi lôi trì mà không có lấy một tia do dự. Ngay tức khắc, khi Bắc Vương lao tới, một con rồng khổng lồ gầm rú đã lao tới xoay quanh như trên đỉnh đầu Bắc Vương. Thế nhưng Bắc Vương đã liền lao tới rồi xòe bàn tay đen bóng ra, nắm chặt lấy con rồng. Bị hành động khiêu khích này làm cho tức giận, đạo Hắc Ma Lôi không hề né tránh, hung hăng quất mạnh vào Khôi Lỗi. Thế nhưng, ngay khoảnh khắc hai bên chính diện tiếp xúc, trên cánh tay đen bóng của Bắc Vương đột nhiên bộc phát ra một lực hút kỳ dị. Lực hút này tự như một xoáy nước, trực tiếp cưỡng hành kéo tuột toàn bộ đạo Hắc Ma Lôi bạo ngược kia chui tỏm vào trong kinh mạch, hấp thu một đạo Hắc Ma Lôi nguyên chất, khiến Bắc Vương như biến đổi. Thấy thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm, hiệu quả đúng là vượt ngoài mong đợi. Thế nhưng, nụ cười của hắn chưa kịp nở trọn vẹn thì chỉ thấy xung quanh Bắc Vương từ lúc nào đã tụ tập hàng chục con rồng nữa. Nhìn thấy cảnh tượng vạn lôi quy tụ này, Tiêu Viêm chỉ biết bất đắc dĩ lắc đầu cười khổ nói, cuối cùng vẫn bị động tĩnh lớn thu hút đến rồi. Ý niệm vừa động, Bắc Vương lập tức dậm mạnh chân vào hư không, thân hình to lớn vọt mạch lên hòng thoát khỏi vòng vây của bầy lôi long. Thế nhưng tích tắc sau, vô số đạo Hắc Ma Lôi khổng lồ đã đuổi theo nó với vận tốc khủng khiếp, trút xuống như mưa thác. Một đạo Hắc Lôi cực đại đánh trúng lưng Bắc Vương, lóe lên một cái liền bị nó hút sạch vào trong người. Tuy nhiên, do động năng phản chấn quá kinh hồn, Bắc Vương vẫn bị hất văng ra xa mấy ngàn trượng. Đến đây, dưới sự khống chế tuyệt đối của Tiêu Viêm, Bắc Vương từ từ đứng vững rồi ngồi xuống xếp bằng ngay giữa hư không, để cho hàng vạn đạo Hắc Ma Lôi điên cuồng oanh tạc lên cơ thể mình. Ở phía xa quan sát, Tiêu Viêm không khỏi chép miệng tán thưởng lẩm bẩm, cứ duy trì tốc độ hấp thu kinh hoàng này, chỉ cần không tới nửa tháng nữa, Bắc Vương sẽ có thể đột phá lục tinh đấu thánh. Nói đến đây, Tiêu Viêm mỉm cười để mãn nguyện.
Thế nhưng bất ngờ, một đạo hắc ma lôi lại phóng về phía Tiêu Viêm. Thấy một con rồng tới gần, Tiêu Viêm định hành động thì đột nhiên Tiểu Y đã lao ra nuốt chửng hoàn toàn đạo hắc ma lôi kia vào trong. Hành động tự phát này khiến Tiêu Viêm hơi ngẩn người, năng lượng kia lại từ từ chuyển sang cơ thể mình, làm Tiêu Viêm thấy thoải mái. Tiêu Viêm thấy thế thì hoảng hốt nói, đây là thôn phệ chi lực của hư vô thôn viêm. Thanh âm vừa dứt, Tiểu Y đã vội vàng lao lên không trung, há cái miệng nhỏ nhắn húp mẹ một cái. Nhất thời, một cỗ lực lượng thôn phệ vô cùng tà dị và bá đạo đột ngột bộc phát từ người Tiểu Y. 10 đạo hắc ma lôi cách đó không xa lập tức bị cưỡng chế kéo lệch quỹ đạo, sau đó bị Tiểu Y há mồm nuốt trọn vào bụng một cách vô cùng gọn gàng. Cùng lúc đó, một nguồn năng lượng tinh thuần khổng lồ bạt mạo tuôn trào thẳng vào trong đan điền của Tiêu Viêm. Giờ phút này, Tiêu Viêm nhìn hắc ma lôi với vẻ tham lam và cuồng nhiệt. Cứ thế, Tiểu Y thì không ngừng bay nhảy hút lấy hắc ma lôi, còn Tiêu Viêm hắn hưởng thụ. Trong niềm vui sướng hắn nói, tất cả những thứ này đều là của ta. Phía xa, Tiểu Y thấy Tiêu Viêm như vậy, nó cũng phấn khích lao về phía một đám hắc ma lôi dày đặc mà không ngừng hút lấy lôi điện. Trong lúc Tiểu Y ăn ngon, Tiêu Viêm cũng lăng không ngồi xếp bằng giữa hư không. Tiếp theo, hắn lập tức ngưng thần, vận chuyển phần quyết đến mức tối đa để luyện hóa và hấp thu năng lượng thành đấu khí tinh thuần nhất. Vừa làm hắn vừa lẩm bẩm, nếu có thể hấp thu sạch sẽ mớ hắc ma lôi ở đây, việc đột phá đến ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ chỉ là chuyện sớm muộn. Nói xong, hắn lại tiếp tục chìm vào trạng thái vô ngã, điên cuồng luyện hóa cỗ năng lượng hùng hồn đã không ngừng sinh ra trong cơ thể. Nhất thời, nơi Tiêu Viêm ngồi như biến thành một cột lốc xoáy cao thẳng đến trời cao. Bên cạnh đó, Bắc Vương cũng như vậy, nó cũng đang được một luồng lốc xoáy bao phủ. Thời gian cứ thế trôi qua, Tiêu Viêm đã trải qua một tháng tu luyện thuận lợi vô cùng. Sau một tháng, Bắc Vương đã đột phá đến cực hạn. Còn Tiêu Viêm, suốt cuộc hắn cũng tỉnh táo lại. Khi hắn khẽ mở miệng, thở ra một ngụm khí, một tiếng sấm rền trầm thấp quỷ dị bỗng như vọng ra từ cuống họng, khiến nơi đây rung động. Đến đây, Tiêu Viêm khẽ lẩm bẩm, chỉ thiếu một chút nữa là có thể bước vào ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ rồi. Tiếp theo hắn vẫy tay một cái, Tiểu Y và Bắc Vương lập tức tới gần. Tiêu Viêm nhìn Bắc Vương một cái nói, hoàn mỹ, rất tốt. Nói rồi, hắn quay sang nhìn Tiểu Y, thân hình nó vẫn bế tẹo như cũ, nhưng bên ngoài cơ thể đã có một lớp lôi điện vần quanh. Sau một vài suy nghĩ ngắn ngủi, hắn quyết định thu quân trở về. Thế nhưng đúng vào khoảnh khắc hắn vừa định nhấc chân, từ tận sâu trong lôi trì truyền ra từng trận rung động kịch liệt. Lôi điện lập tức được ai đó gọi về mà liền tan biến hết. Tiêu Viêm giật mình, hắn dồn hết lực lượng linh hồn thiên cảnh đại viên mãn để theo dõi, mơ hồ thấy một luồng uy áp cổ xưa với đôi mắt đỏ rực ở sâu bên trong. Ngay lập tức, hắn thu Tiểu Y lại rồi để Bắc Vương mở đường, cả hai lập tức tiến sâu về phía phát ra âm thanh kia. Càng tiến lại gần, luồng uy áp càng lúc càng nồng đậm, cho đến khi áp lực đạt tới cực hạn, Tiêu Viêm mới dừng lại. Tại nơi sâu thẳm nhất của vùng tử địa, hắn thấy một con cự long khổng lồ toàn thân phát ra ánh hoàng kim rực rỡ đang ngủ say. Từ mỗi một cái vẩy, mỗi một cái nhấc đuôi của nó, vô số đạo lôi điện màu vàng kim mang theo sức mạnh hủy tiên diệt địa xẹt ra xung quanh. Nhìn nó, Tiêu Viêm giật mình nói, đây chính là đạo đan lôi huyền thoại, chỉ xuất hiện khi luyện chế cửu phẩm kim đan, cửu huyền kim lôi sao? Đến đây thì hết tập 203 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 204 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.